Nhà máy lớn không thể hạ nhiệt độ xuống, đừng lo lắng, hãy sử dụng máy điều hòa công nghiệp tiết kiệm điện Phúc Thái Phong, tấm mã lực có thể phụ 300m², dễ dàng hạ nhiệt độ xuống 24 đến 28 hoàn toàn, không thành vấn đề. Nó sở hữu khả năng làm lạnh cực mạnh, cửa gió có thể đạt nhiệt độ thấp nhất 13, hoàn toàn không thành vấn đề. Vậy thì máy ngoài trời sử dụng phương pháp tản nhiệt bằng nước, hiệu suất năng lượng cao, tiết kiệm điện hơn 30%, 50% so với điều hòa trung tâm. Việc bảo trì bảo dưỡng sau này cũng rất đơn giản, chỉ cần vệ sinh định kỳ máy trong nhà và lưới lọc của máy ngoài trời là có thể sử dụng bình thường. Do đó, các chủ doanh nghiệp trước màn hình muốn làm mát nhà xưởng đều có thể quan tâm đến Phúc Thái Phong.